Xin trân trọng kính chào tất cả quý quý vị và các bạn. Xin mời quý vị huynh đệ chúng ta cùng thẩm một chén trà chiều nhé. Kính thưa quý quý vị, Frederick Faust từng nói có một gã khổng lồ đang say ngủ trong mỗi con người chúng ta. Khi mà gã khổng lồ đó thức giấc thì những phép màu sẽ xảy ra. Xin chúc cho quý quý vị chúng ta sớm thức giấc, không mà phải là thức giấc ngay lập tức cái gã khổng lồ ở trong bản thân mình, và có nhiều điều kỳ diệu xảy ra quanh cuộc sống của chúng ta. Và nếu như quý vị huynh đệ chúng ta cần một phút thảnh thơi, xin mời huynh đệ hãy đến thẩm trà và hàn huyên cùng với lão cổ nhé.